tiếp tục ra ruộng bắt cá rô đồng sau cơn mưa nha mọi người. Cá rô bắt đầu lóc lên tới những đám ruộng rồi, cho nên mình đi ra những đám ruộng gần ao hồ sông để bắt cá rô đồng nha. Cá này cũng có mập cũng có ốm, tùy vào môi trường sinh sống của nó thôi. Nhìn là biết con cá rô đồng liền, cái đầu chờ giờ và cái mình dài sọc. Nhưng cũng có một số con ôm trứng rất là mập luôn. Sau hơn 1 giờ đồng hồ thì mình bắt được bao nhiêu đây con nè mọi người. Đó, có con cá rô này to ghê chưa. Tối mình sẽ đi bắt tiếp và sẵn tiện thăm cái lợ luôn nha.